Và Linh một giây.com là một cái trang web mà rút gọn link kiếm tiền ha. Các bạn có thể là rút gọn link, sau đó chia sẻ lên YouTube, Facebook hoặc là các mạng xã hội khác. Khi mà có người vào và qua captcha và đợi 15 giây và lấy được link gốc á, thì bạn sẽ có tiền. Ở đây là cái phần bảng giá ha. Ví dụ như ở Việt Nam á, bạn có được 1.000 view á thì bạn sẽ được 3 đô la ha. Ở các quốc gia khác thì nó sẽ cao hơn. Thì bạn không có tài khoản á thì bạn vào đăng ký ở đây ha. Có thể chọn ngôn ngữ ở đây nha. Đăng ký nè. Đó, thì bây giờ mình đã có tài khoản rồi, hoặc là các bạn có thể đăng nhập nha. Đăng ký thì điền thông tin và xác nhận thôi. Bây giờ mình đã có tài khoản rồi thì cho nên mình sẽ đăng nhập vô. Thì sau khi đăng nhập vô thì cái giao diện đầu tiên thì bạn sẽ thấy nó sẽ như thế này nè. Rồi phần này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn rút gọn một liên kết ha. Đây ha. Các bạn muốn rút gọn cái liên kết nào thì dán liên kết đó vô đây ha và tạo link là được. Mình sẽ ví dụ ha. Ví dụ như mình rút gọn cái liên kết này đi ha. Đây mình rút gọn liên kết này đi ha. Đây. Đó. Rồi mình sẽ tạo link nha các bạn. Thì nó sẽ được cái link này. Đây là cái liên kết này, khi mà người khác vào á qua bước captcha thì bạn sẽ được tính tiền ha. Đây là phần thống kê, ví dụ như hôm nay bạn kiếm được bao nhiêu ha, tháng này bạn kiếm được bao nhiêu ha, thu nhập của bạn ở đây ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách rút tiền nha. Thì để các bạn sẽ vào trong rút tiền nè, payment này ha. Đó, rút tiền. Thì ở đây thì mình không có số dư đủ để rút. Nếu mà bạn trước khi rút thì bạn phải nhấn vô cái phần đây để điền thông tin nha. Nghĩa là phần hồ sơ, phần cài đặt và hồ sơ á. Bạn kéo xuống đây. Đây là phần thông tin thanh toán, thì nó hỗ trợ rất là nhiều cái phương thức thanh toán, ví dụ như là Momo, ngân hàng Việt Nam, PayPal, card điện thoại, card game ha, các hình thức khác. Thì Minpay là 10 đô nha các bạn ha. Web này nó hoạt động rất là lâu rồi, rất là uy tín nha các bạn ha. Bạn đọc mấy cái phần này để bạn điền thông tin vô. Nếu bạn rút bằng Momo thì chỉ cần điền tên và cái số điện thoại bạn thôi và nhấn xác nhận là được. Đó, sau khi mà đủ 10 đô ở đây á thì bạn nhấn rút tiền thì nó sẽ hiện trên đây ha.